Đó như mấy bạn thấy, vừa rồi mình vừa test cái tôn 3 ly nha mấy bạn, bằng máy cầm tay xô chậm. Ở đây thì mình có một dàn lưỡi. Dàn lưỡi này thì mình dùng để cắt tôn thì không gì bằng luôn nha mấy bạn. Lưỡi Nhật Bãi, Gonsat gì đó, mới 100%. Đây, như các bạn thấy, cắt rất là ngọt. Đó, bạn thấy đường cắt không? Không ba dớ, rất là ngọt và lẹ. Máy cầm tay Shidewa, cắt xài lưỡi hợp kim. Rồi, ở đây mình có rất nhiều lưỡi, khoảng 20-30 lưỡi này nha mấy bạn. Rồi, tính làm thêm đường nữa hả?